Thành công là gì? Thành công là sau một thời gian họ có cuộc sống tuyệt vời hơn, thu nhập tốt hơn, tài sản tăng lên, vợ con họ lúc nào cũng cười, lúc nào cũng hạnh phúc, như thế là được gọi là thành công rồi. Có cái này rất là hay này. Sau khoảng 10 năm thầy làm huấn luyện đào tạo, 11 năm, bây giờ bước sang năm thứ 11 rồi. Từ năm 2010 mà, bây giờ năm thứ 11. Thì thầy có thống kê mang tính cá nhân. Vì là cái thống kê này ở trên con số nó chưa được lớn, cho nên có thể nó chưa chính xác và chưa toàn vẹn được 100%. Nhưng mà nó cũng là một cái con số để thầy tham khảo, liên tục tham khảo. Thì những anh chị mà học xong mà thành công ấy, thì nó có một mẫu chung như này. Bao nhiêu anh chị em muốn nghe cái mẫu chung đấy ạ? Rồi hay đó, chỗ này nó có một cái mẫu chung. Những anh chị em mà sau khi có quá trình, ngay bản thân trong quá trình học rồi họ đã thể hiện ra được là cái sự thành công rồi. Và sau khi kết thúc cái chương trình huấn luyện của Vinmec, họ lại bắt đầu tỏa sáng tiếp. Thì những cái con người đấy liên tục được thầy đưa vào tầm ngắm. Và sau những chương trình có thể là 3 năm, 4 năm thầy vẫn theo dõi và thầy có những đo lường nhất định, vẫn tương tác và đo lường nhất định. Thì những cái mẫu đấy có những cái thành công như sau. Mấy cái đặc điểm chung như sau. Cái thứ nhất, anh chị có thể ghi nhá. Ghi về có thể trải nghiệm nhá. Trải nghiệm cái này nó thú vị lắm, nó nói chung là phải trải nghiệm thì nó mới thấy hết được những điều thú vị. Được chưa? Anh chị có thể ghi mấy cái mẫu như sau này. Một, cái thứ nhất là họ luôn tự hào, luôn tự hào với tất cả những cái gì đang diễn ra ở trong thực tại. Đấy, đây tôi sẽ ví dụ luôn để cho anh chị em hiểu. Luôn tự hào, hay còn gọi là luôn biết ơn với tất cả những cái gì họ đang diễn ra trong thực tại của họ. Bởi vì là tôi đo lường từ lúc họ gặp tôi cho đến lúc họ kết thúc. Tất cả những anh chị em ở trong club là đều tôi trong tầm ngắm. Tôi lúc thì tôi xem Zalo, lúc thì tôi xem Facebook, lúc thì tôi xem mọi thứ, lúc thì tương tác một. Đấy. Thì tôi luôn liên tục đo lường tất cả những con số đấy. Thì họ luôn tự hào và biết ơn với tất cả những cái thứ họ đang có trong thực tại. Đây tôi lấy ví dụ này. Như này nhá. Thì cái này nó cũng giống như là những cái vị mà tôi từng tìm hiểu và nghiên cứu ở trên thế giới, những cái doanh nhân thành công thì họ cũng có những cái điểm tương đồng như vậy. Và thế là sau khi tôi áp vào thế đội nhà mình nó cũng thế, thì thấy ôi rất là tuyệt vời. Cái thứ nhất này, ví dụ này, họ học được một điều gì hay thì họ chia sẻ rất là tự nhiên ở trên trang cá nhân của họ. Đấy, chia sẻ trên trang cá nhân. Cái thứ nhất là như vậy. Cái thứ hai là những mục tiêu mà họ đặt ra thì họ thường công khai, chả có gì phải giấu cả. Đấy, anh chị em cứ ghi vào nhá. Đấy là rất là họ tự hào với những cái thứ họ có ở trong thực tại. Thứ nhất là họ công khai những cái mục tiêu họ đưa ra. Họ công khai những cái thứ họ đang làm. Công khai những thứ đang làm, công khai những thứ đang học, công khai những thứ mình gặp, những người mình gặp. Được không ạ? Họ chia sẻ lên từng cá nhân thôi. Thì sau một thời gian rất là dài tôi theo dõi, hôm nay tôi mới ngồi tôi tổng kết lại. Đấy, thì tôi thấy là có một cái thú vị như vậy. Được chưa? Đấy là cái thứ nhất nhé. Liên tục là họ chia sẻ những cái mục tiêu, chia sẻ những cái thứ họ đang làm, chia sẻ những con người tuyệt vời họ đang gặp, chia sẻ những cái bài học họ vừa mới học được. Đấy, họ làm rất là tự nhiên. Tôi cũng chẳng tôi cũng không bắt là phải làm thế này, tôi cũng không bắt làm thế kia. Nhưng mà sau một thời gian tôi đo lường ở trên cái số lượng học viên đã đến Vinmec thì thấy một cái điều tuyệt vời như vậy. Đấy. Cái thứ hai, họ liên tục quảng bá về chính mình. Cái điều này là điều hay đấy. Liên tục quảng bá về chính mình. Thì có một cuốn sách nào đấy đã nói như này, thì tôi không nhớ là cuốn nào, nhưng mà tôi đọc khá là nhiều cuốn nên là nó tóm lại nó có một cái nội dung như này. Là cái tư duy của doanh nhân thành công thì họ liên tục quảng bá cái giá trị của bản thân. Còn những người mà chưa thành công hay còn được gọi là người nghèo thì họ lại sợ sệt những cái điều đấy. Và sau khi mình đọc, lúc mà tôi đọc cái ngôn từ đấy trong cuốn sách ấy, thì tôi không cảm xúc gì cả. Nhưng mà sau khi mình trải nghiệm ở trên những cái mẫu của những cái bạn mà được gọi là thành công. Thành công là gì? Thành công là sau một thời gian họ có cuộc sống tuyệt vời hơn, thu nhập tốt hơn, tài sản tăng lên, vợ con họ lúc nào cũng cười, lúc nào cũng hạnh phúc, như thế là được gọi là thành công rồi. Chứ không phải là đến tỷ phú hay là triệu phú hay là cái gì phú đấy mới được gọi là thành công. Đấy, và họ cảm thấy họ có một cuộc sống viên mãn. Đấy, thì những cái con người như vậy thì họ liên tục quảng bá những cái giá trị của bản thân. Thế vậy là khi mà tôi mới ngẫm lại, khi mà mình nói những điều đấy ra cho thế giới biết, khi mình nói ra cho thế giới biết thì có nghĩa là gì? Mình đang kích vào trong cái bộ máy năng lượng của mình này, là buộc phải làm việc, buộc phải tỏa sáng.
Đấy. Và đấy cũng là một trong những cách mà tự mình truyền cảm hứng cho chính mình. Anh em ạ.